Chào mừng quý vị khán giả quay trở lại với chương trình Come Out. Chị ơi, hôm nay xem như là một món quà dành cho chị nữa đó. Món quà gì vậy cưng? Em sẽ mời một cặp nam thần đến để ngồi nói chuyện. Mà sao tặng cho chị? Thì chị bảo là chị thích ngắm các em đẹp trai. Cho thế nào vậy? Thế thì mời chị và các bạn cùng xem lại các tập trước. Ủa chị có nói hả? Vâng, chị có nói. Chị có chồng rồi. Chị ngồi ngắm các em nói chuyện ngắm các em hả? Được, ngắm thì được. Vậy thì em mời ra đi. Ủa mày với bạn đó làm sao vậy? Con thích bạn đó. Mày vô mày cầm cái thớt với con dao ra. Mày làm dao chặt búp. Má em xiền lại. Không cho đi làm, lấy điện thoại rồi hết luôn. Xin mời khách mời ngày hôm nay. Trời ơi, đẹp trai quá vậy. Em xin chào tất cả mọi người, em tên là Công Tôn Nghĩa. Hiện em đang là diễn viên kịch. Em hoạt động ở sân khấu nào Nghĩa hả? Dạ hiện em đang hoạt động ở sân khấu kịch Trịnh Kim Chi ạ. Em năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em sinh năm 1997. 21 tuổi Quá à? trẻ hơn em 8 tuổi. Em cảm thấy em về quê được rồi. Vậy chị về đâu? Vậy chị 40 chị về đâu? Chị về Nha Chị Trang. lên núi à? Chị về Nha Trang. Về chồng được về lâu rồi. Rồi bây giờ quay về với Nghĩa nào. Cho anh hỏi về cái tuổi thơ của Nghĩa. Tuổi thơ của em không có gần ba mẹ nhiều. Nhưng mà em ở chung với cô của em. Cô của em thì có 3 chị gái. Từ nhỏ thì em chơi với mấy chị không à. Mấy chị hay chỉ em chơi mấy cái trò như là búp bê, banh đũa. Banh đũa. Dạ. Hồi đó có đợt mấy chị còn Kim giả gái đi. Nói mày làm đứa em gái thứ tư. Em giả về má quýnh quá trời. Dạ gái cục khăn được hả? Dạ đúng rồi, đó mấy khăn tắm mà hơi dài dài á, cái mình quấn quấn cái đầu rồi đó làm như là mái tóc dài. Dạ đúng rồi, đúng lại phải không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà từ đó là không có chơi nữa, cũng lớn lên như mấy bạn vậy đó. Rồi em đi học. Khi mà em đi học ở trường á, em học với mấy bạn á thì em hay chơi mấy trò con gái lắm. Chơi nhảy dây giỏi nhất trường luôn á. Mà nhảy kiểu 3 góc, 4 góc, 1,5 đâu đó. Là nhảy sao 1,5 nhảy sao? Em 1,5 là chỉ nhảy qua 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 vậy đó. Em cũng chơi với bạn nữ nhiều, cũng không có. Tôi chơi banh đũa không? Không có chơi mà em không thích. Em thích chơi nhảy dây nhất thôi à. Nói chung là em nhảy dây giỏi đúng không? Dạ đúng rồi. Chân dài đó chị. Chân dài đó, nhảy dây giỏi. Dạ. Từ lớp 1, lớp 5 em bị nói là PD gay. Đó, mà em thấy cũng bình thường. Tại vì lúc đó em cũng chưa quan niệm đồng tính là cái gì hay là PD là cái gì. Đến khi em học trung học á, em hay bị nói nên em ghét. Mà hồi đó ở trong trường á, em nói chung em được mấy bạn nữ thích. Thích là thích yêu đương à hay dạ sao? Đúng rồi, thích mình rồi tỏ tình rồi viết tỏ tình yêu đương đó. Em thích, em không quen ai hết á. Cái đồn hồi đó chị viết tuổi học trò thì hay kiểu đồn á chị, đồn quá ghét. Xong em ra em quen một chị đó, lớn em 2 tuổi. Thì em quen chị đó được 1 năm mấy đó, rồi em chia tay. Nhưng mà có thích cô đó không? Có tình cảm luôn đó. Lúc mà em mới quen con trai đi thì em nghĩ em là bisexual, tức là em quen nam thích nam, nữ thích nữ. Lúc đó là em quen nữ được, quen nam được. Đấy là lúc mà em chia tay cái chị đó rồi á, em mới nghĩ em là bisexual. Đó, em chia tay chị đó xong, trong quá trình em đi làm em gặp một cái bạn nam đó, thì hai đứa em có thích nhau. Thì em quen bạn đó được 3 năm. Trong 3 năm đó, hết năm đầu tiên là bắt đầu em cho mẹ biết. Em tự không ăn với mẹ luôn? Không hẳn là tự chị, tại mà vậy nè, giờ đó cũng trễ rồi, mà nhà bạn đó kiểu như ở khu Bình Hưng Hòa đồ á chị. Khu đó rất là nguy hiểm, về tối nguy hiểm. Mẹ thấy trễ rồi, mẹ lo cho con trai, mẹ không cho con trai ra đường. Mẹ nói thôi ở nhà đi. Nói, bạn đó vô ngủ chung với em. Cứ vô ngủ một thời gian. Có ba mẹ mà đâu có đâu dám ôm đâu dám ôm. Dạ, nắm tay ngủ, ba em đang nằm ngủ cơ mà. Đó, gình lên coi, xong rồi cái hai em đang nắm tay buông ra. Xong rồi chiều hôm sau ba em nói với mẹ vậy nè: tao thấy không được nha, tao thấy là không ổn rồi đó, thấy nghi rồi đó. Nói vậy luôn hả? Nói với mẹ chứ không có nói với em. Mẹ em mới nói là ủa mày với bạn đó làm sao vậy? Rồi mới nói mẹ có chuyện nói với mẹ quan trọng. Em không có nói con là gay, nhưng mà em nói con thích bạn đó. Mẹ không nói gì hết. Mẹ vô mẹ cầm cái thớt với con dao ra. Mẹ làm dao chặt búp. Mày nói gì? Xong rồi cái em nói dạ con nói con thích bạn đó vậy đó. Mày nói nữa tao chết cho mày coi. Mẹ mà chết chung mẹ luôn. Khóc nguyên buổi tối hôm đó luôn. Sáng mai má em xiền lại, nhốt lại luôn, không cho đi làm, lấy điện thoại rồi hết luôn. Em cũng cương luôn, em nhịn ăn nhịn uống không làm gì luôn. Hai mẹ con đấu tranh một thời gian, rốt cuộc stop lại. Bữa đó mẹ về cái em giận, em lên giường em đắp mền lại. Cái mẹ em lại, mẹ em nói ôi cục cưng mẹ ơi, mẹ xin lỗi nha, mấy bữa nay mẹ giận này đó. Lúc đó
mẹ không phải là mẹ đồng ý, mà là mẹ em thuận theo thôi. Thì em với bạn kia mới tiến tới. Thì một khoảng thời gian thì em với bạn đó xảy ra nhiều cái mâu thuẫn. Em lúc mà stop bạn đó em nói là sao không thích ai nữa, mà nếu em thích em sẽ thích một bạn nữ, em nói vậy. Cái thời gian em đi làm, em hoạt động sân khấu nè, em đi diễn này kia, cái em gặp cái bạn này là Mối tình thứ hai. dạ đúng rồi. Em về em có nói mẹ nghe. Lúc đó bạn đó cũng chỉ xem em là một người bạn thôi, mà em thì thích bạn đó. Lúc đó tự nhiên em thích bạn đó lắm kìa, thích mà nó không nghĩ tới lắm, mà khó chịu lắm kìa. Đó mà nó không nhắn tin mình khó chịu lắm, mình nhắn tin nó cả ngày mới trả lời. Em kêu bạn nó nói hôm nay anh diễn em lên em làm cho anh đi. Thấy chưa, tôi nghi lắm mà, nhìn mặt mày mỗi lần mày hỏi đến đó mặt mày sáng rỡ rồi, giờ trong đầu mày yêu lắm mày phải không, mày kết lắm mày phải không. Mẹ em hỏi vậy em vậy đó. Xong em nói dạ thì con có thích bạn đó thiệt, nhưng mà con đâu giấu mẹ đâu. Cái em kể cho mẹ nghe em thích bạn đó làm sao, hai đứa em gặp nhau làm sao, rồi bạn đó có hành động gì mà để em suy nghĩ. Xong mẹ em nói nè, nó là người làm ra tiền, con cũng chưa hẳn làm ra nhiều tiền, thì bây giờ con phải cho thấy bạn đó nó thấy là con trưởng thành. Con không bên cạnh bạn đó phục vụ cái nhu cầu kinh tế, thì con phải cho bạn đó là một cái chỗ dựa tinh thần mạnh. Xong em cũng hỏi bạn bè em, xong bạn bè em nói má mày hay quá, má mày chỉ mày chơi BD hay quá. Chỉ em cách quen, cách yêu, rồi cách mà sao Nhưng mà bạn... mẹ em nói rất là đúng. Tại mẹ em ngày xưa từng Mẹ em đã là... từng trải. Mẹ em từng là led. Lết luôn hả? Tức là mẹ em có một cái xu hướng là mẹ em không thích đàn ông. Rồi trước khi mà qua lấy ba em là mẹ em đã từng là chơi con gái luôn. Hồi đó mẹ em gọi là gọi là sao ta, giống chị 13 vậy đó chị. Gọi là đường Lê Hồng Phong là nhắc tên mẹ em mà không biết á. Đến năm mẹ em 30 tuổi mẹ em mới lấy ba. Mới lấy chồng. Là má em lúc đó chơi với cô Tư, là chị của ba em hiện tại đó. Đợt đó mẹ em đánh lộn chứ gì thì bị người ta tìm á, thì cô Tư mới nói thôi mày về nhà tao ở đi, trốn. Hồi đó mẹ em đi chơi bar club đồ thì mẹ em đã thấy ba em rồi, mà mẹ em nói thằng này nhìn thấy ghê lắm, giống ba ke lắm, thích gì ghê lắm chết. Tại ba em nhỏ má em 9 tuổi lận. Má em nói ê cô, tôi biểu ơi, ê cô, tôi biểu ơi. Ba em nói dạ chị gì. Mẹ em nói bây giờ mày cất cái đống vàng này cho tao nha, mất cái nào là tao chặt tay mày. Cái xong ba em nói dạ em biết rồi. Nem cái gói giấu để dưới gói á. Mày dặn đâu ra mà ba em nhà mẹ em cất gì? Mẹ em nhờ ba. Mẹ em nhờ ba. Dạ mẹ em nhờ ba chứ ba em làm gì có. Mà sao ghét người ta mà nhờ người ta? Tại thấy hiền. Mẹ em á là kiểu miệng bằng tay bằng miệng á, là vừa nói tiếng tiếng hay là bóp bằng tay đó. Vậy hả? Dữ lắm. Lúc đó xong rồi cái mẹ em về, mẹ em dỡ gói ra đếm lại vàng nhẫn đồ á, nhẫn với bao nhiêu cái vòng vậy đó còn nguyên. Bắt đầu thấy con này được kết. Lúc đó từ lúc đó mày để ý Chưa, lúc đó chỉ coi là một đàn em mà tay chân để làm việc cho mình vậy đó. Mẹ mở nhà người ta chứ mẹ em như bà người ta vậy đó. Ê, lấy nước tao uống rồi mày. Tao đói bụng quá, mày chạy ra mua giùm tao chút rồi. Kiểu vậy đó. nó đàn chị đó. Đàn chị trong nhà đó, ngay cả cô Tư cũng phải nghe lời mẹ mà. Ba em á thì kiểu chắc thích mẹ, ba hay quan tâm lắm. Lo lắng quan tâm lắm luôn. Tôi nói chị tắm đi, chị ăn đi, chị vậy. Lần đầu tiên má em được quan tâm vậy. Xong đêm đó má em đang ngủ nè, đang ngủ rồi, ba em nằm dưới giường, má em nằm trên giường. Hiểu rồi đó. Đó, xong rồi cái đang ngủ, đang mát vậy nè, tự nhiên cúp điện èo. Ba em bò dậy chua vô mồm. Chị Phượng ơi, chị Phượng. Gì vậy? Chị nóng không? Em lấy quạt cho chị nha. Chị ra lấy quạt tao đi. Lấy vô quạt sau ra em. Rồi quạt xong là bữa đó đi hai người ăn gái luôn. Quạt xong ra em luôn đó. Trời ơi, quạt hay vậy. Quạt quá hay luôn, em biết quạt sao á. Vậy là bữa đó hai người là vậy luôn á hả? Dạ là Người ta bảo là lù khù bắt cái lu chạy là vậy đó chị. Quạt làm sao mà chắc ngày xưa có kỹ thuật riêng chị. Càng quạt càng nóng đó chị đó. Sau này lấy rồi cái bắt đầu ba em hết hiền. Ê Phượng, đài lại, dọn cơm tăng mày. Khi mà em lớn á, thì em không muốn ba mẹ em kêu mày tao nhau. Nên là sau này mẹ em á, kêu ba thằng heo. Kêu ba heo. Còn ba em thì kêu con khùng. Bây giờ mình trở lại chuyện tình của em với lại bạn em đi. Hồi nãy em kể đến đâu rồi chị? Em kể nào? Em kể nhiều quá, Khi nào mà khi mà bố của em biết em quen với bạn trai hiện giờ đó thì sao? bố Đúng rồi, cảm giác bố như thế nào? Ba em á thì đó giờ ba em không đồng tình.
Nhưng mà em không biết sao bạn này lúc mà em dẫn về nhà á, thì ba em có hỏi thăm. Rồi nãy giờ mình nghe Nghĩa chia sẻ khá nhiều rồi ha. Bây giờ thì xin mời một nửa của Nghĩa. Xin mời em. Dạ chào anh chị. Chào em giới thiệu đôi nét về bản thân mình. Em tên là Kiều Minh Đức. Hiện tại em 21 tuổi và đang làm makeup artist và sinh sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Nãy giờ em nghe Nghĩa chia sẻ rất là nhiều á. Khi mà Nghĩa tấn công em như vậy á thì ban đầu em chưa thích Nghĩa đâu đúng không? Dạ đúng. Thì khi nào em bắt đầu có cảm tình với Nghĩa? Nói chung là kiểu mưa dầm thấm lâu á. 1 tháng hơn thì em mới cảm thấy là mình nên cho bạn này cơ hội và mình thử tìm hiểu thử. Hơn 1 tháng mới cho cơ hội. Chị cận 2 tháng lận. Gần 2 tháng Gần rồi. 2 tháng lận em đếm rồi. Nhưng mà trước đó thì vẫn nói chuyện và vẫn gặp nhau bình thường và em chỉ coi bạn là bạn thôi. Có cái sự kiện gì làm cho em cảm thấy là Rung động. mình nên cho Nghĩa một cơ hội? Nhà em ở Bình Dương á thì chạy từ nhà Nghĩa mà xuống nhà em thì cũng Hơi xa, xa. đúng rồi, nhưng mà tánh Nghĩa xuống không nói. Thế là đứng trước cửa đợi rồi Nghĩa biết tánh em hay ngủ á thì Nghĩa để cho em ngủ. Cái đấy là thấm bắt đầu thấm. Bắt đầu thấm đó, mưa mới rớt xuống đó. Vì sao Nghĩa quyết định tấn công Đức khi mà thấy Đức có vẻ lạnh lùng với mình? Lần đầu tiên gặp bạn này bên sân khấu á, đó là một cái cuộc thi gì em? Cuộc thi về dành cho mấy anh chị chuyển giới. Cái chị chuyển Thì giới thi. em là em make up cho một cái bạn thi trong đó. Còn em là quản lý bên sân khấu. Tức là quản lý bên sân khấu kịch. Lên cái em nhìn sơ em thấy bạn này rất là dễ thương. Xong mới vô Facebook em coi. Cái mà em thích tức là em rất là thích mấy bạn mắt hí hoặc là mắt Nó một mí. một mí này nọ, kiểu như hí hí vậy đó, em rất là thích. Thứ hai em thấy bạn này là một người trưởng thành. Sau này em mới nói chuyện làm quen thử. Chị Chi ơi, chị có gì muốn hỏi hai bạn không? Giống như kiểu nãy chị thắc mắc em. Em yêu nhau bao nhiêu năm rồi? Ban nãy chị thắc mắc gì mà sao em không thấy chị hỏi thẳng luôn mà hỏi em? Rồi đúng rồi, nhớ rồi. Ai là cộng mà ai là thủ? Chị ơi, Đúng không? người ta là công và Công là thủ, chứ ở không đây là có không. cộng và chỉ Chị có nói cộng là và không. trừ. Rồi bây giờ nó lại bỏ. Cho chị hỏi cho thắc mắc nha. Ai là công ai là thủ? Nghĩa là công, em là cho thẳng chị. Nghĩa là công. Bạn này trai Dạ, tại vì Nghĩa của em chơi BD. Đó, nói giờ hiểu Cái này ha. gọi là dòng đời xô đẩy xong rồi em đưa cho người ta đẩy. chắc vậy đó. Chuyện tình của hai người mới đúng không? Hai người đã ra mắt gia đình của nhau chưa? Hiện tại là chưa chị, chỉ có gia đình. Em thì đi làm thì em hay ghé nhà Nghĩa. Còn Nghĩa thì xuống thì mẹ em cũng mới biết đây thôi. Nhưng mà chưa biết gì hết. Nói chung mẹ em cũng biết tại vì mẹ em hiểu em như thế nào. Phản ứng của mẹ đối với Nghĩa là sao? Không có quan trọng bạn đó là quen em là không quen em. Miễn em dẫn về thì mẹ em rất là niềm nở thôi. Em thì em không công khai. Mà em tự làm những điều để mẹ em cảm nhận được. Và mẹ em một người rất là tâm lý, kiểu là xem vấn đề đó rất là bình thường. Thì em thấy mẹ em với mẹ Đức nói chung là em thấy hao nhau về trong cái suy nghĩ. Em rất là thích cái điều đó. Cũng rất là thoải mái. Dạ đúng rồi. Mà Đức cũng rất là thoải mái. Nhưng mà chỉ có cái là tính mẹ em khó hơn với tính mẹ em hơi bạo lực hơn xíu. Trong 5 tháng nó có kỷ niệm nào đáng nhớ? Kỷ niệm nào ghen tuông hay giận hờn gì đó? Chắc kỷ niệm là chắc cái lúc mà em xem Nghĩa đi diễn. Lúc mà mới biết á, thì Nghĩa có giới thiệu em với lại bác gái. Thì em cứ suy nghĩ là Nghĩa giới thiệu em là bạn bình thường và make up cho Nghĩa diễn thôi. Thì lúc đó là make up xong thì em có xuống bằng sau á, Nghĩa sắp chỗ là em ngồi gần bác. Thì bác cũng tâm sự rất bình thường và em thấy cái cách bác là hình như là chấp nhận rất là dễ dàng. Lúc đó có một bạn nam là bạn Nghĩa. Nghĩa diễn xong 1-2 cảnh thì Nghĩa xuống, Nghĩa không ngồi gần em với lại bác mà ngồi gần cái bạn đó. Em thấy em ghen, Khó chịu á, kiểu như vậy. Tại lúc đó em cũng chưa có tình cảm với lại Nghĩa. Có khi nào là em có tình cảm Có rồi tình cảm nhưng em không biết đó. chưa nhận ra? Chứ nếu như mà bạn bè bình thường đâu có chịu đâu. Em cũng đã có thích rồi. Chắc vậy, em nghĩ chắc em ngộ nhận như vậy á. Cái bạn đó là khán giả rất là lâu với em rồi. Tức là từ lúc em mới chập chững em diễn thì em nghĩ bình thường. Tại vì nó cũng ngồi mình lại: ê, thấy kịch diễn hay không hay sao. Rất là bình thường. Em cũng không nghĩ là bạn này sẽ khó chịu đâu. Nhưng mà lúc đó cho chị hỏi, em có biết là Nghĩa thích em không? Biết chứ chị. Nói chung ngay là giống như là biết là Nghĩa thích. Mà tại sao mà tự nhiên mới vừa thích mình là đi qua khoát tay Đúng rồi. tròn qua cho một Có người khác, ghen, đâm ra có cảm một thấy tí khó xíu ghen. chịu. Khó chịu đứng ra đùng đi về. Dạ không, lúc đó em vẫn xem hết. Diễn xong rồi thì thường là nếu mà bạn thì sẽ ở lại chụp hình cái kiểu như vậy. Nghĩa đang chụp hình với những bạn trên sân khấu á, thì em mới nói là bác con đi vô con lấy đồ con đi về. Để em kể chi tiết cho. Đúng rồi, kể chi tiết đi. Lúc đó là cái bạn kia mới lên. Cái bạn mà em khoác dài á lên. Nghĩa chụp hình với mình nè. Xong hai đứa khoác nhau chụp. Bạn đó nói gì nè: lúc mà hả mình chụp với Nghĩa mình nhìn xuống á, bạn Đức ngồi nhìn mình đi nè. Đó, nhìn chăm vậy luôn.
Mẹ em kể tiếp nói câu chuyện là tự nhiên mẹ thấy nó ngồi nó nhìn gì nè, nó nhìn cái gì á, xong đứng lên đi về luôn. Vậy là có Khó ghen đó chị. chịu đó, rất là khó chịu Có đó. ghen đó. Hai người có dự định gì chung cho tương lai của mình không? Nói chung là chưa có nghĩ sâu xa nhiều như thế nào, tại vì em ý là em nghĩ quan điểm thêm thế này, tại vì sau cái mối tình đầu tiên á thì em nghĩ là mình cứ quen hết mình hiện tại và mình hạnh phúc lúc hiện tại thôi. Mình nếu mà lâu dài thì sẽ vun đắp thêm, ý là em không nghĩ là đến cái ngày đó mình sẽ làm như vậy và kiểu như là mình sẽ cưới nhau như thế nào đó. Tại vì không có ai nói trước được điều gì hết. Đúng. Quen biết Nghĩa thì tiếp xúc nhiều thì cảm thấy là thấy Nghĩa thật, rất là thật và hiền á. Dự định thì em nghĩ là chắc sắp tới thì chuyển ra ở riêng thôi. Hai đứa ở Dạ, chung backup nhau. thì em thuê một cái chỗ ở đó ở thành phố Hồ Chí Minh. Đến phần hay của chương trình là anh chỉ muốn biết tật xấu của hai đứa là gì. Từ xấu của Nghĩa thì em nghĩ là nói nhiều mà kiểu là hay chọc á, nó chọc hay ghẹo. ghẹo chọc ghẹo mà kiểu rất là nhây á. Nhưng mà em có bị khó chịu không hay là em chỉ bị hơi bực sau đấy em lại thấy thích? Thì cũng khó chịu nhưng mà tại tánh em là không có để bụng, kiểu là cam chịu á. Mà Nghĩa thì giỡn mà kiểu bạo lực á. Tại em thích bạo lực, em như vậy đó. Tay chân múa mà. Bây giờ nếu vậy là bạn đã nói ra là mình phải tiết chế lại. Không chị, em phải nói nè, tức quá nè. Em nói đi. Thứ nhất á, Nghĩa nói cho nghe nè, Đức rất là khô khan, tức là nếu mà đi xe chung em không nói gì là im luôn á, nên em phải nhây chút để mở miệng. Cân Đức bằng ra. đó, một người không nói, một người Đó. nói nhiều để cho cân bằng Em đó nghĩ em. vậy đó chị, nên là em mới cố tình em nói nhiều lên hơn. Nói chung là Đức luôn có một cái khoảng cách nhất định với những người mới tiếp xúc hoặc là gì đó. Em muốn Đức thoải mái ra, em muốn Đức vui vẻ bình thường vậy đó. Anh chia sẻ là có nghĩa là anh đã từng quen một vài ít thôi những người họ nói rất là nhiều khi đi với anh á. Sau này khi nghĩ lại anh cảm thấy rất là biết ơn họ. Tại vì họ là những người phá vỡ cái bầu không khí im lặng có khi rất căng thẳng của hai đứa. Tại vì họ phải nghĩ ra rất nhiều điều để nói với mình, giữ được cái sự khăng khít của hai người á. Nên anh nghĩ là em nên có một cái gì đấy để hồi đáp lại cái sự cố gắng của Nghĩa. Đức nói em giận bạo lực chứ Đức giận bạo lực nghe em nữa. Rồi là sao nào? Nào Đó chi thấy tiết không? Trời nào. ơi. Đang ngồi trên giường, em tán anh Tự cái nha, bóp. Tụi muốn thấy mùi ông trời luôn á chị. Ủa là tự Tự dưng tán như vậy đó à. Tán cho vui á. Chán cho phá vỡ bầu không khí. Bạn đó chỉ dặn em chỉ được trong 3 trạng thái, lúc nào cũng phải happy, chào đón. Bạn đó nói gì cũng phải bình thường, bạn đó làm gì cũng phải bình thường, giống như đau quá cũng bình thường, nói gì bình thường, ngắt. Bình thường không gì hết nha. Đi trên xe ví dụ như ngắt ngược em vậy nè, ngắt xoáy vô một cái bình thường, anh bình thường không có gì hết trơn nha. Em mà có gì cái là bắt đầu em tiếp á. Trời ơi, sao áp lực cái gì cưng. Là cũng muốn có một người chiều mình tốc độ như vậy đó, để coi cái sự yêu đương của Nghĩa tới mức độ nào. Rồi hai người đã có nụ hôn đầu tiên của mình chưa? Dạ có rồi. Em cũng không nhớ hút hôn khi nào. Không biết lúc nào mà Nghĩa ngủ em chơi BD em đồng ý nữa. Thì em với Đức ngủ chung. Rồi em có lấy quạt. Không anh. Thì ngủ trong phòng thì lúc đó chỉ có ôm em có hôn Đức. Em chủ động em có hôn Đức. Nhưng tụi em chỉ ngưng ở mức đó thôi. Hai em có mong muốn đối phương thay đổi như thế nào để chuyện tình cảm trở nên tốt hơn không? Em biết sao em giống chị cái điều này á, tức là em luôn tin chuyện tình cảm. Và khi mình yêu ai mình cứ yêu hết lòng, nhưng nếu như người ta không biết trân trọng thì khi mình ra đi, người khác là người nối tiếc. Dạ đúng rồi. Mình ra đi rất là thanh thản, ra đi rất là thoải mái. Trời ơi, Em hơi bị cái sến. gu của con Nghĩa nó vậy em hiểu không? Cái gu nó sến. Dạ. Cho nó dễ thương mà trong tình yêu cần cái sến đó. Rồi Đức muốn Nghĩa thay đổi điều gì? Thì em chỉ muốn Nghĩa không phải là thay đổi, nhưng mà muốn Nghĩa làm trong cái lĩnh vực mà con đường Nghĩa chọn thì lúc nào cũng cố gắng và làm được những điều mà mình muốn á. Chỉ là đừng có đánh mất được cái bản thân của mình hiện tại. Là chỉ muốn như vậy thôi. Vậy đồng ý cái bản thân hiện tại đúng không? Thế là bây giờ sớm quá cũng phải chịu chứ chị. Yêu rồi, biết yêu rồi, phải chịu thôi chứ làm sao. Vậy thì mình nên hôn nhau một cái chị nhỉ? Chị Ý em bảo là hai bạn này nên hôn nhau một cái. Đâu, tưởng mình hôn nhau là hai anh chị hôn chứ. Trời ơi, em hết hồn quá trời. Thì thay mặt chị Khánh Chi thì anh chỉ muốn đòi nợ hai đứa Hôn phải thôi. không? Nói chung là anh Tuân muốn là hai tụi em có một cái hôn trước khi kết thúc chương trình này. Ý là như Anh thay mặt vậy. chị Khánh Chi chứ anh cũng không muốn Không. lắm. Anh thấy cái đấy cũng ngại lắm em ơi, nó cũng riêng tư mà chị Khánh Chi thích quá. Không có nha, chị đâu có bình thường mà. Cái này là nói chung là Tuân muốn như vậy, là hai người tạo cho hai người có một cái nụ hôn thấm thiết trước khi mà chào tạm biệt mọi người trong chương trình hôm nay. Rồi nào, Mạnh dạn hai đi. đứa hôn nhau chứ không phải đánh nhau nhá.
Đó, thấy chưa? Chị tới mặt chương trình xin chúc cho hai em được vui vẻ và hạnh phúc, gặp được nhiều may mắn trong cuộc sống và sẽ có một cái kết thật là đẹp trong tình yêu của hai đứa. Dạ, cảm ơn chị. Cảm ơn Nghĩa, cảm ơn Đức đã đến với chương trình. Thời lượng của chương trình đã hết. Xin mời quý vị cùng đón xem chương trình Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Buds. Tất cả mọi thắc mắc xin mời quý vị liên lạc với fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng để có được câu trả lời trực tiếp và nhanh nhất. Bây giờ thì xin chào và